日、大統領は Tôi được biết ngày 24 tháng 4 vừa rồi, Ngài đã gửi thư cho các nguyên thủ quốc gia trên thế giới và đã nhận được sự quan tâm cũng như đón đọc rộng rãi trên thế giới. Ngài Chủ tịch có thể cho biết ý nghĩa của lá thư này. ご説明いただきたいのですが。 Đế quốc Mỹ xâm lược Việt Nam, ý viết ngày càng nghiêm trọng hòa bình và an ninh của các dân tộc Đông Dương và Đông Nam Á. Đó là một sự vi phạm hết sức thô bạo đối với Hiệp nghị Geneva năm 1954 về Việt Nam và mọi luật pháp quốc tế. Nhân dân chúng tôi phải chiến đấu để tự vệ vì độc lập của Tổ quốc mình và vì hòa bình thế giới. Trong bức thư gửi các vị đứng đầu một số nước ngày 24 tháng 4 vừa qua thì tôi đã vạch rõ sự thật đó, nói lên quyết tâm của nhân dân Việt Nam chống đế quốc Mỹ xâm lược để làm tròn nghĩa vụ dân tộc và nghĩa vụ quốc tế của mình. Dù có lâu dài gian khổ, cuộc đấu tranh chính nghĩa đó nhất định sẽ thắng lợi. Tôi cũng đã lên lập trường hợp tình hợp lý của chính phủ và nhân dân Việt Nam về việc giải quyết vấn đề Việt Nam. Lập trường đó là lập trường chính nghĩa và hòa bình. Cho nên càng ngày nó càng được nhiều nguyên thủ, nhiều chính phủ và nhân dân các nước trên thế giới đồng tình và ủng hộ. Nhân đây thì tôi xin có lời chân thành cảm ơn bè bạn khắp Nam Châu về sự ủng hộ quý báu đó. Nhân dân Nhật nói chung mà trí thức Nhật nói riêng đã có hoạt động tích cực để chống chiến tranh xâm lược Mỹ và ủng hộ cái cuộc kháng chiến chính nghĩa của nhân dân Việt Nam. Thì có những cái cuộc diễn thuyết, có những cái bài viết, rồi trí thức Nhật đi quyên tiền để thuê báo Mỹ đăng những cái ý kiến của mình cho chẳng những nhân dân Nhật biết mà cho nhân dân Nhật và nhân dân Mỹ cũng biết là cái xu hướng, cái ý kiến của trí thức Nhật đối với cuộc chiến tranh phi nghĩa là thế nào, và đối với cái chính nghĩa của nhân dân Việt Nam là hết sức ủng hộ. Còn về nhân dân lao động Nhật thì lại càng hăng hái. Thì trong tất cả những cái cuộc vận động, cuộc biểu tình, cuộc bài công, tất cả những cái cuộc vận động lớn thì nhân dân lao động Nhật đều là có liên hệ với đòi Mỹ phải chấm dứt cuộc chiến tranh xâm lược ở Việt Nam. Thanh niên Nhật cũng hăng hái. Thì nói tóm lại là chúng tôi rất biết ơn cái sự ủng hộ nhiệt tình của nhân dân Nhật, trí thức cũng như nhân dân lao động. Còn tôi thường tiếp được một số thư của công nhân, của thanh niên thì nói đến cái lòng hăng hái của họ, mà nói nếu bao giờ nhân dân Việt Nam cần thì họ sẵn sàng sang cùng nhân dân Việt Nam kề vai thắt cánh để chống lại đế quốc Mỹ. Đó là một cái tình hữu nghị rất là quý báu, mà như thế là nhân dân Nhật đã thấy cái tương lai của nước Nhật rồi tương lai của Việt Nam là nó khăng khít với nhau, mà cái sức đoàn kết của chúng ta thì nhất định là thắng lợi. Nhờ các đồng chí truyền cái lời biết ơn của nhân dân Việt Nam đến nhân dân Nhật. Arigato gozaimasu.
Sayonara. Thành phố Hồ Chí Minh, tôi yêu thiết tha trong tim mình, rạng rỡ đường đấu tranh tung bay. Sương sáng trên bến nhà thờ, rạng rỡ đường đấu tranh tung bay cờ tháng 8 dập tắt lửa chiến tranh. Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, il est Toreros. Hanoï, le carrefour de l'ancienne rue Paul Bert et du Petit Lac, à l'heure de la sortie d'usine. Pas une seule voiture, mais beaucoup de vélos sur lesquels se déplace lentement, machinalement la foule des travailleurs, dans une régularité impressionnante. La sensation que ce pays est anormal ne nous a pas quittés au Nord-Vietnam. Anormal d'abord parce que toute vie individuelle a disparu au bénéfice d'un effort collectif extraordinaire. Dirigé d'une main de fer à l'intérieur d'un dispositif de sécurité draconien. Anormal ensuite parce que dans ce pays coupé en deux depuis 10 ans, un grand nombre de familles vivent le drame de la rupture qui alimente à sa façon la guerre du Sud. Est-ce que vous pensez, Monsieur le Président, qu'il y a une solution militaire à la guerre du Sud-Vietnam? Non. Parce que vous savez que le peuple Vietnam, c'est un. Et le pays du Vietnam, c'est un. Les Américains ont fait une guerre d'agression, comme qui dit, c'est une guerre non déclarée. Et, comme vous savez aussi, vous avez pu lire dans la presse, n'est-ce pas, bien mondiale, que plus la guerre prolonge, plus les Américains et leurs valets, n'est-ce pas, comment dire ça, s'enliser, hein? Et plus ils supportent des échecs, comme vous savez récemment, n'est-ce pas? Par conséquent, la guerre ne peut pas durer éternellement. Et je suis très heureux que les politiciens haut placés français ont reconnu cela. Vous pensez que le général de Gaulle pourrait en quelque sorte, à un certain moment, arbitrer le conflit? Arbitrer, qu'est-ce que vous comprenez par le mot arbitraire? Nous ne sommes pas des équipes de football. Mais au-delà des accords de Genève, si je ne me trompe, une idée du général de Gaulle est la neutralisation de tout le sud-est asiatique. Est-ce que c'est une idée qui vous semble intéressante? Comme j'ai déjà dit quelquefois, c'est une idée intéressante. Mais ça dépend encore de la volonté de ces peuples et la manière comment on procède à réaliser. C'est une grande question, n'est-ce pas? Et je ne peux pas dire que je suis d'accord. Et je ne dis pas que je ne suis pas d'accord, n'est-ce pas? Mais parce que vous dites, par exemple, fleurs. Fleurs, il y a beaucoup de sortes de fleurs. Il y a des roses, il y a des blanches, des rouges, etc. Et il y a qui sont bons et d'autres qui ne sont pas bons. Mais on dit fleurs. Monsieur le Président, nous avons constaté avec chagrin qu'au cours de notre voyage au Nord-Vietnam, que l'influence française était devenue à peu près inexistante dans votre pays. Les moins de 25 ans ne comprennent plus du tout le français. Et je me demande si, à votre idée, des rapports peuvent se rétablir tels que la France continue à jouer une sorte de rôle culturel ici. Avec la France,
surtout et avec tous les autres pays. Nous voulons avoir une coopération amicale, culturelle, économique, etc. Mais je suis sûr que vous ne voulez pas avoir, n'est-ce pas, que la France ait l'influence qu'elle avait avant. C'est une autre chose. Naturellement, c'est une autre époque. Mais coopération culturelle, économique, qu'est-ce qu'il y a encore, sportive par exemple, etc., etc., nous le dirons. Si la guerre se cristallise au sud et se poursuit encore pendant quelques années, pensez-vous que l'avenir économique du Nord-Vietnam soit viable? Je suis sûr que c'est non seulement viable, mais ça progresse. Parce que vous avez vu vous-même, vous avez constaté vous-même qu'ici, nous travaillons beaucoup, notre peuple travaille beaucoup, avec abnégation, n'est-ce pas, et avec dévouement, avec enthousiasme. Et d'un côté, nous travaillons pour, comment dirais-je, pour, principalement, n'est-ce pas, de nos propres forces, de nos propres. Et aussi, nous avons, n'est-ce pas, l'aide fraternelle des pays socialistes, n'est-ce pas. Alors, nous, puisqu'ici, et après, n'est-ce pas, nous avons déjà réalisé des progrès. Pas très tant comme nous voulons, mais nous avons réalisé des progrès. Et dans l'avenir, nous progressons nous-mêmes. Mais vous mentionnez là l'aide des pays socialistes. Est-ce que cette aide ne s'est pas trouvée légèrement compromise à la suite du conflit idéologique entre la Russie et la Chine? Non, parce que ces questions, n'est-ce pas, différences idéologiques entre nos différents partis frères, c'est nos affaires intérieures. Ça passera. Et l'unité, ça se fera. Mais l'aide fraternelle continue et continuera. Et c'est très précieux pour nous. Bien sûr. Mais certains ont l'impression chez nous, Monsieur le Président, que le Nord-Vietnam se trouve actuellement assez isolé, asphyxié même, et que politiquement, il pourra difficilement éviter de devenir une sorte de satellite de la Chine. Qu'est-ce qu'on peut répondre à ça? Jamais.